萧衍并未被沈云的自爆而迷惑，入古圣城就遭到黑烟军统领杨浩刁难，报复也随之而来。为逼迫萧衍现身古族所在地古界。Lúc này, nhẹ tay phá bỏ hủy diệt hỏa liên, Thông Huyền trưởng lão cũng liền xuất hiện. Nhìn thấy người này, mấy vị trưởng lão của cổ tộc liền hành lễ chắp quyền nói: Thông Huyền trưởng lão. Nghe vậy, người kia chỉ khẽ gật đầu, sau đó ánh mắt liền chuyển sang Tiêu Viêm rồi khẽ thở dài nói: Không ngờ Tiêu tộc có thể xuất ra được một thiên tài trẻ tuổi như ngươi, Tiêu Huyền nếu mà biết được sẽ rất vui mừng. Dứt lời, ông nhìn về phía Cổ Yêu nói: Cổ Yêu, cuộc tỷ thí này ngươi đã thua, thắng là thắng, bại là bại. Nếu dũng khí thừa nhận thất bại mà ngươi cũng không có, thì ngươi có tư cách gì trở thành Hắc Im Vương? Nghe vậy, Cổ Yêu nghiến chặt răng. Một lát sau, hắn hít một hơi dài rồi dùng ánh mắt vô cùng bất cam chuyển sang Tiêu Viêm nói: Ta thua. Thanh âm ấy vừa dứt, trên bầu trời khắp quảng trường yên tĩnh vẫn bao phủ, trong mắt không ít tộc nhân cổ tộc vẫn còn vẻ không thể tin được. Nhìn Tiêu Viêm phía xa kia, Cổ Trân nhắc nhở người của mình nói: Tiêu Viêm không phải kẻ tầm thường, ngày sau các ngươi tự biết làm gì rồi chứ. Nghe thế, đám người Linh Tuyền khẽ gật đầu. Cùng lúc này, một tên thiếu niên khác xuất hiện cười nhẹ nói: Cổ Yêu thi triển tịch diệt chỉ cũng thất bại rồi, chuyện của Huân Nhi về sau các ngươi cũng đừng quản nữa. Đúng rồi đại ca, huynh không dùng khảo nghiệm kia sao? Ta đã thử rồi, huyết mạch miễn cưỡng đạt tới cửu phẩm. Xem ra cấp bậc huyết mạch của đại ca sắp vượt qua cả Huân Nhi rồi. Nào có dễ như vậy, huyết mạch của Huân Nhi chính là huyết mạch hoàn mỹ nhất của cổ tộc ta từ xưa đến nay. Nghe được lời này, hai người cũng đều ngẩn ra, miệng họ lắp bắp không tin. Cứ thế, ba người kia ánh mắt lại nhìn về phía sân đấu. Lúc này, nhìn hai người Tiêu Viêm và Cổ Yêu đang nhìn chằm chằm vào nhau, Thông Huyền trưởng lão hít sâu một hơi rồi nói: Tỷ thí đã kết thúc, Tiêu Viêm, Cổ Yêu, các ngươi đi xuống đi. Nghe vậy, Tiêu Viêm và Cổ Yêu gật đầu, thân hình lập tức bay về phía đồng đội. Nhìn hai người này đi rồi, Thông Huyền trưởng lão mới cất lời nói: Nghi thức kế tiếp sẽ do ta chủ trì. Dứt lời, ông nhìn về phía đài cao nói: Tiểu thư lên đây đi. Nương theo thanh âm của Thông Huyền trưởng lão, ánh mắt toàn trường liền đổ dồn về phía bóng hình xinh đẹp kia. Nghe vậy, Huân Nhi khẽ gật đầu. Trước khi đi, nàng quay sang Tiêu Viêm hỏi thăm tình hình vết thương của anh ấy một cái. Sau đó thân hình khẽ động, Huân Nhi nhẹ nhàng bay lên rồi từ từ đáp xuống giữa sân trước ánh mắt chăm chú của toàn bộ người ở tại đây. Nhìn nàng, Thông Huyền trưởng lão truyền âm nói: Vì sự ưu tú và địa vị của tiểu thư ở cổ tộc, việc Cổ Yêu làm cũng không có gì là lạ. Ta hy vọng đây sẽ là lần cuối, hắn đã dùng thực lực để chứng minh sẽ không ai dám làm khó hắn nữa đâu. Nói dứt lời, ông đột nhiên nhắm mắt ngưng thần. Xung quanh, từng tóc người của cổ tộc, mọi người đều hồi hộp chờ xem Huân Nhi. Sau một hồi, theo bàn tay của Thông Huyền trưởng lão khẽ động, Huân Nhi liền đi vào bên trong cái tinh bàn khổng lồ giữa quảng trường. Nháy mắt, nguồn năng lượng từ người Huân Nhi đã dung nhập vào viên cầu ở vị trí trung tâm khiến nó sáng lên. Bùng một tiếng, năng lượng tỏa ra, nó liên chiếu vào từng viên tinh cầu ở xung quanh tinh bàn khổng lồ. Từ từ, năng lượng kia đã vượt qua 8 điểm và vọt lên điểm thứ 9. Thấy vậy, phía xa một người vội vã hô lớn nói: Cửu phẩm huyết mạch lực của Huân Nhi thật cường hãn. Đáp lại, tên bí ẩn kia cười nói: Vẫn chưa xong đâu, nếu chỉ là cửu phẩm thì mấy lão già kia sẽ không tụ tập hết ở đây. Lời hắn vừa dứt, quả cầu màu vàng đang dừng ở điểm thứ 9 đột nhiên xoay vòng rồi sáng lên, một trận rung động phát ra làm nơi đây như chao đảo. Cuối cùng, khi quả cầu kia dừng lại, một luồng ánh sáng vàng vọt thẳng trời cao, sau đó nó mang theo kinh khí kinh khủng khiếp khuếch tán ra xung quanh. Lấy Huân Nhi làm trung tâm, sóng trùng kích không ngừng bạo phát, khắp nơi tại tòa thành này như sáng bừng, từng tinh điểm như sao trời phủ kín nơi đây. Giờ khắc đó, khi nhìn thấy dị tượng vừa bạo phát kia, người của cổ tộc ai nấy cũng đều kinh ngạc, tất cả không nói thành lời. Một lúc sau, Thông Huyền trưởng lão mang theo vẻ mặt rạng rỡ nói: Thập tinh, tuyệt phẩm huyết mạch. Lời ông vừa dứt, lấy Huân Nhi làm trung tâm, hơn phân nửa người của cổ tộc xung quanh nơi này đều đã quỳ xuống hành lễ. Thấy vậy, Mang Thiên Xích cũng khẽ thở dài một tiếng nói: Tuyệt phẩm huyết mạch, cổ tộc lần này gặp đại duyên rồi. Lời ông vừa dứt thì cùng lúc đó, ở phía xa, cái tên nam tử bí ẩn kia cũng cười nói: Nhìn đi, các ngươi thấy sự đáng sợ của Huân Nhi chưa? Lời hắn vừa dứt thì ở phía xa, cột sáng màu vàng chọc thẳng lên trời mới từ từ thu lại, cuối cùng chui lại vào trong thân thể Huân Nhi. Thấy dị tượng vừa thu liễm, Thông Huyền trưởng lão hưng phấn thì thầm nói: Quả thực là tuyệt phẩm huyết mạch. Nói rồi, ông hít sâu một hơi, ngay lập tức thân hình liền uốn lượn trên không trung. Tích tắc sau, theo bàn tay ông khẽ động, một luồng ánh sáng đầy màu sắc hiện ra, rồi hóa thành long bút mang theo ánh sáng chói mắt hiện ra. Cầm nó, vị lão nhân kia liền ném nó lên trời cao. Khi cây bút kia rơi xuống, Thông Huyền trưởng lão lập tức bắt lấy nó. Chỉ một hành động đó thôi, kinh khí xung quanh đã liền bạo phát. Thấy thế, Mang Thiên Xích khẽ nói: Thất thải thiên đế bút, thứ cổ tộc chưa từng vận dụng cả ngàn năm nay, rốt cục đã lấy ra rồi sao? Lời ông vừa dứt thì phía xa, Thông Huyền trưởng lão đã cầm long bút trong tay, hướng về phía Huân Nhi. Sau đó, ông liền điểm cây bút đầy màu sắc sặc sỡ kia lên mi tâm của nàng.
Giờ khắc ấy, Huân Nhi như đứng hình, xung quanh thân thể nàng lúc này đã được một luồng ánh sáng bảy màu bao trùm. Phải rất lâu sau, Thông Huyền trưởng lão mới thu tay, thế nhưng Huân Nhi thì vẫn đang lặng yên hấp thu năng lượng bảy màu từ khắp nơi truyền tới. Rất lâu sau, Huân Nhi mới mở hai mắt, trên trán nàng bộc phát ra thất thải quang mang cực kỳ mãnh liệt. Tới đây, sâu trong không gian cổ tộc, một thanh âm già nua nhẹ giọng nói: "Thất thải tộc văn, sau ngàn năm, cuối cùng cổ tộc ta lại xuất hiện thêm lần nữa." Lúc giọng nói già nua kia vang lên, Thông Huyền trưởng lão cũng hơi giật mình, sau đó vội hướng về phía xa khom người thi lễ. Còn Tiêu Viêm, ngay khi nghi thức kết thúc, anh ấy mang theo vẻ mặt mệt mỏi nhìn đồng đội nói: "Đi thôi, tiếp theo cũng không còn gì để xem nữa." Nói rồi, anh ấy liền cáo từ mang Thiên Xích và cùng đồng đội rời đi khỏi nơi này. Thấy mấy người Tiêu Viêm rời đi, Huân Nhi cũng có chút lo lắng, nàng hướng Thông Huyền trưởng lão nói: "Nếu nghi thức đã kết thúc, vậy ta đi trước." Lời vừa dứt, thân hình liền bay đi mau chóng đuổi theo Tiêu Viêm. Thấy thế, Thông Huyền trưởng lão lắc đầu nói: "Xem ra xuất hiện tuyệt phẩm huyết mạch cũng không ổn, vẫn là Tiêu tộc được lợi." Cùng lúc đó, ở một xó xỉnh nào đó, cái tên hồn nhai thấy vậy cũng lẩm bẩm nói: "Không ngờ cổ tộc lại xuất hiện tuyệt phẩm huyết mạch, rất có thể sẽ là cản trở cho kế hoạch sau này, xem ra phải tìm cơ hội loại bỏ cô ta." Lời hắn vừa dứt, khoảng không gian lại một lần nữa qua đi. Sau trận chiến, Huân Nhi bây giờ đã cùng với Tiểu Y Tiên xuất hiện ở một nơi vắng vẻ. Hỏi nhau vài câu lan man, Huân Nhi rốt cuộc cũng đi vào chủ đề chính. Nhìn Tiểu Y Tiên, Huân Nhi nhẹ nhàng nói: "Mấy năm nay, cảm ơn cô đã chăm sóc cho Tiêu Viêm ca ca, có thể ở cạnh hắn hỗ trợ một có đáng là gì? Ta nghĩ cô cũng nên biết một số chuyện." "Cô muốn ám chỉ Mỹ Độ Toa sao?" "Quả nhiên cô đã biết, ở trước mặt ngươi có chuyện gì giấu được không?" "Ta đã biết từ lâu, nhưng ta muốn hắn chủ động nói với ta." Dứt lời, Huân Nhi nhìn Tiểu Y Tiên và đưa cho nàng một bình đan được chứa một vật gì đó. Sau đó, trò chuyện thêm một chút, Huân Nhi mới rời đi. Nhìn bóng lưng kia dần xa khuất, Tiểu Y Tiên đột nhiên có chút ngập ngừng. Không lâu sau, trên đỉnh Thanh Phong, sương mù nhàn nhạt lượn lờ, làm nơi này phảng phất như trốn tiên cảnh giữa nhân gian. Ở giữa không trung, hình bóng Tiêu Viêm cứ chậm rãi lướt qua từng dãy núi. Cứ thế, anh ấy bước đi trên không, nhìn ngắm cảnh vật thế gian. Tuy nhiên, đang đi Tiêu Viêm bất chợt giật mình, dừng lại, bởi vì anh ấy cảm nhận được phía sau mình ở đằng xa kia có một hơi thở cực kỳ mạnh mẽ. Biết mình nhầm đường, Tiêu Viêm khẽ xoay người rồi chắp quyền nói: "Vạn bối Tiêu Viêm, đường đột tới đây, mong tìm bối lượng thứ." "Không cần, ta ở nơi này là để đợi ngươi. Thật không nghĩ tới, sau khi đấu đế huyết mạch khô cạn, Tiêu tộc còn có thể xuất hiện một thanh niên ưu tú." "Đa tạ, không biết tục danh của tiền bối là gì?" "Ta là Cổ Nguyên, phụ thân Huân Nhi. Lúc người sinh ra, ta cũng có mặt ở đó, chỉ là không ai biết thân phận của ta mà thôi. Không biết Cổ Nguyên tộc trưởng đợi vạn bối ở đây là vì việc gì?" "Tất nhiên là vì việc của ngươi và Huân Nhi rồi." "Cổ Nguyên tộc trưởng cũng không muốn cho ta và Huân Nhi ở bên nhau sao?" "Chỉ cần Huân Nhi đồng ý, ta sẽ không ép buộc nó. Tuy người có chút chênh lệch với người mạnh nhất trong thế hệ trẻ của cổ tộc, nhưng coi như vẫn đủ tư cách. Đa tạ Cổ Nguyên tộc trưởng." "Đừng vội mừng. Đối với ngươi, ta cũng không có thành kiến, nhưng vài vị trưởng lão cao tầng lại không vui chút nào. Ta muốn ngươi đáp ứng với ta vài vấn đề." "Không biết chuyện của tiền bối muốn nói là vấn đề gì?" "Huyết mạch trong cơ thể Huân Nhi vẫn chưa ổn định, sau này ngươi ở bên Huân Nhi, lúc nó chưa đạt tới đấu thánh thì vẫn phải giữ cho nó một thật trong trắng, biết chưa? Lần này ta hiện thân là vì đá xá cổ đế ngọc trên người ngươi." Nói rồi, Cổ Nguyên bắt đầu dặn dò Tiêu Viêm những gì liên quan tới đá xá cổ đế ngọc. Xong xuôi một hồi, ông mới nói Tiêu Viêm giao ra đá xá cổ đế ngọc. Tuy nhiên, phần này còn lưu lại ấn ký của phụ thân, Tiêu Viêm không thể giao nó được. Cũng bởi thế, anh ấy đã từ chối. Hiểu được vấn đề, Cổ Nguyên cũng không trách. Thế nhưng đang trong lúc hai người nói chuyện thì Huân Nhi đã vội vã đi tới. Thế thế, Cổ Nguyên lắc đầu nói: "Hôm nay dừng ở đây đi, nhớ kỹ điều ngươi đã đáp ứng với ta, bảo vệ cổ ngọc cho tốt." Dứt lời, ông cũng liền rời đi. Đến đây thì hết tập 151/5 đấu phá thương khung, và liệu rằng tập 152 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!